Xin chào các bạn, mình là Gina từ Gina kể chuyện. Hôm nay, mình sẽ đưa các bạn vào một câu chuyện ngôn tình siêu ngọt ngào pha chút hài hước, đảm bảo làm bạn vừa cười vừa mơ mộng. Bạn đã bao giờ yêu thầm ai đó đến mức tối nào cũng mơ thấy họ chưa? Nhân vật chính của chúng ta, Mạnh Tịch, chính là như vậy đấy. Cô nàng yêu thầm anh sếp đẹp trai Đàm Giật suốt 1 năm trời, không chỉ mơ thấy anh mà còn yêu đương ngọt ngào trong mơ suốt nửa năm. Nhưng điều điên rồ nhất là gì? Hóa ra anh sếp cũng mơ thấy cô, và những giấc mơ đó lại trở thành sự thật. Liệu một cô nàng nhát gan và một anh sếp cool ngầu có thể biến mộng đẹp thành đôi ngoài đời không? Đừng rời mắt khỏi câu chuyện này nhé, vì từng phút từng giây đều đầy bất ngờ và siêu đáng yêu. Nào, cùng mình bắt đầu thôi. Chương 1, yêu thầm sếp trong mơ. Tôi tên là Mạnh Tịch, một nhân viên văn phòng bình thường, nhan sắc cũng bình thường, cuộc sống thì siêu bình thường, nhưng có một bí mật không ai biết, tôi đã yêu thầm sếp mình, Đàm Giật, suốt 1 năm trời. Không phải kiểu yêu thầm nhẹ nhàng kiểu ôi anh ấy đẹp trai quá, mà là kiểu yêu thầm điên cuồng tới mức tối nào tôi cũng mơ thấy anh ấy. Trong mơ, tôi với anh không chỉ yêu nhau mà còn ngọt ngào như phim ngôn tình chiếu rạp, kiểu nắm tay đi dạo công viên, hôn nhau dưới ánh trăng. Thậm chí tôi còn biết rõ trên thắt lưng anh có một nốt ruồi nhỏ màu đen, chi tiết mà tôi thể là chưa từng thấy ở ngoài đời. Đừng hỏi tôi tại sao biết, giấc mơ mà, logic gì nổi đâu. Hôm nay, như thường lệ, giờ nghỉ trưa ở công ty, tôi tranh thủ gục mặt xuống bàn ngủ một chút để gặp anh. Trong mơ, Đàm Giật nhìn tôi với ánh mắt sâu thẳm, kiểu muốn nói gì đó nhưng lại ngập ngừng. Tôi hí hửng khoe với anh bộ đồ ngủ mới mua, một bộ pyjama in hình gấu trúc siêu đáng yêu. Anh ấy ngẩn người, khuôn mặt đẹp trai như nam thần hiện lên một dấu chấm hỏi to đùng, rồi từ từ biến thành dấu chấm than. Tôi còn chưa kịp hỏi anh có thích không thì đột nhiên có ai đó vỗ vai tôi đánh thức. Mở mắt ra, tôi thấy ngay Đàm Giật, phiên bản ngoài đời thực, đứng trước mặt, cau mày nhìn tôi, tai đỏ bừng, giọng hơi gằn, có thể đừng suy nghĩ chuyện này trong giờ làm việc không? Tôi ngơ ngác, đầu óc vẫn lơ lửng giữa mơ và thực, buột miệng hỏi, hôm nay là thứ 5 rồi, có thể hôn chưa? Đừng trách tôi, trong mơ anh ấy toàn đồng ý hôn tôi vào thứ 5, tuần nào cũng vậy, thành thói quen luôn rồi. Đàm Giật nghe xong thì sững sờ, mặt đơ ra như vừa bị ai đánh trúng đầu, rồi bật cười, chủ động thế á? Tôi sốt ruột đáp, trời đã sáng rồi, em sắp phải đi làm thật đây. Anh mím môi, dáng vẻ lưu luyến không rời, từ từ cúi xuống gần tôi, và rồi tôi tỉnh giấc. Đau lòng quá, tôi nằm vật ra bàn, không muốn dậy nổi. Nhưng nghĩ lại thì cũng chẳng sao, vì chỉ 1 tiếng nữa thôi, tôi sẽ gặp anh ấy ở công ty thật. Chỉ có điều, Đàm Giật ngoài đời và Đàm Giật trong mơ là hai người hoàn toàn khác nhau. Trong mơ, anh là bạn trai tôi, yêu nhau 6 tháng, ngọt ngào đến mức tôi muốn viết chuyện đăng Wattpad luôn. Còn ngoài đời, anh chỉ xem tôi là đồng nghiệp nữ cùng bộ phận, trông cũng tạm tạm. Tạm tạm là tôi tự an ủi đấy, chứ thực tế, anh chẳng buồn liếc tôi lấy một lần. Nói ra thì hơi buồn cười, tôi đã tốn bao tâm sức để thi tuyển vào công ty này chỉ vì muốn gần anh. Phỏng vấn 3 lần, lần nào cũng run như cầy sấy, cuối cùng cũng đậu. Nhưng vào được rồi mới thấy, Đàm Giật chẳng thèm để ý tới tôi. Có lẽ tôi không phải gu của anh, nghe đồn anh thích mấy cô nàng chân dài, eo thon, mặt xinh như minh tinh, còn tôi thì dáng người giống củ khoai tây hơn. Tối đó, tôi lại mơ thấy anh. Lần này Đàm Giật trong mơ hơi lạ, ánh mắt mơ màng, cơ thể mềm nhũn, mùi rượu thoảng ra từ người anh. Anh lẩm bẩm kể rằng vừa đi uống rượu với đối tác người Hồng Kông, một mối làm ăn khó nhằn, phải nốc không ít mới xong việc. Anh ôm tôi, giọng yếu ớt, lạnh quá, sao ôm không ấm vậy? Tôi nhìn ra cửa sổ trong mơ, trời mưa tầm tã, người anh lạnh ngắt, nhưng trán thì nóng hổi. Uống rượu xong dầm mưa, kiểu này ốm chắc luôn. Tôi lo lắng hỏi, nhà anh ở đâu? Anh ngẩng đầu, mơ màng đọc địa chỉ, một khu phố quen quen mà tôi từng đi qua. Ngay lập tức, tôi ép mình tỉnh dậy, vớ áo khoác, đội mưa lao ra nhà thuốc gần công ty. Mưa to, đường trơn, tôi vừa chạy vừa tự mắng mình, Mạnh Tịch, mày điên rồi, mơ mà cũng tin à? Nhưng lỡ lo thật rồi thì phải làm gì đó chứ? Mua xong thuốc cảm, tôi bắt xe tới địa chỉ anh nói, đặt túi thuốc trước cửa nhà anh, rồi dùng số điện thoại giả vờ là shipper gọi cho anh ơi, ra lấy đồ đi. Gọi 3 cuộc anh mới nghe, giọng khàn khàn, được. Tôi trốn trong góc khuất, nín thở quan sát. Nửa tiếng sau, anh mở cửa, mặc áo choàng tắm, tóc ướt sũng che nửa mặt, dáng vẻ lờ đờ như vừa tắm xong. Nhìn anh cầm túi thuốc đi vào, tôi thở phào, tự nhủ, thôi, làm việc thiện không cần báo đáp, về thôi. Nhưng đời không như mơ. Hôm sau, bạn thân tôi, Tiểu Linh lắm mồm, nghe chuyện xong thì mắng tôi té tát, mày ngu vừa thôi, làm ơn mắc oán biết không. Sáng nay Đàm Giật nhắn tin trong nhóm hỏi ai gửi thuốc, nhỏ ngải lâm trà xanh đó nhận luôn công, còn được anh ấy cảm ơn, hẹn đi ăn nữa kìa. Tôi nghe xong tức muốn xịt khói lỗ tai. Trời ơi, có người vô liêm sỉ vậy sao? Tôi đội mưa đi mua thuốc, còn nhỏ đó ngồi không hưởng sái. Đến công ty, tôi tình cờ nghe Đàm Giật nói chuyện với đồng nghiệp nam về tiêu chuẩn bạn gái. Anh bảo, quá nhỏ thì không có hứng thú. Tôi cúi đầu nhìn ngực mình, thầm nghĩ, thôi xong, hết cửa rồi. Sau mới biết ý anh là tuổi tác, không phải kích cỡ. Thế là tôi liều mặc váy thủy thủ kiểu Nhật Bản. Trong mơ anh từng khen thích con gái mặc đồ này. Ai ngờ ngoài đời anh chẳng buồn ngó,
còn đồng nghiệp nam thì khen tôi đáng yêu. Đàm Giật chỉ cúi đầu lướt điện thoại, mặt lạnh tanh. Tôi thất vọng tràn trề, chắc giấc mơ chỉ là ảo tưởng của tôi thôi. Buổi tối, công ty mở tiệc, tôi đi rửa tay một lát, quay lại đã thấy Ngải Lâm ngồi cạnh Đàm Giật, trên đùi còn khoác áo của anh. Tim tôi lạnh toát, chắc chắn là vì vụ thuốc mà anh đối xử đặc biệt với cô ta rồi. Tôi muốn giải thích nhưng lại chẳng biết mở lời thế nào. Cơ hội vụt mất, tôi đành ngậm ngùi. Đêm đó, trong mơ, tôi chiến tranh lạnh với Đàm Giật. Anh thấy tôi giận thì dỗ dành, nhét con mèo của anh vào lòng tôi, rồi ôm cả tôi lẫn mèo, ấm áp đến mức tôi nghi ngờ đây là thật hay mơ. Nhưng sáng hôm sau, tôi lại gặp anh ở cửa hàng tiện lợi gần nhà. Anh cũng đi mua đồ ăn sáng, chủ động chào tôi. Tôi đỏ mặt hỏi, anh cũng sống gần đây ạ? Anh gật đầu, mới chuyển đến. Rồi anh cầm đồ của tôi, thanh toán luôn, còn trêu, mua nhiều thế, ăn hết không? Tôi nói dối là mua cho đồng nghiệp, nhưng vì căng thẳng quá, tôi ăn luôn cả 2 phần trước mặt anh. Anh nhướng mày, không phải của đồng nghiệp sao? Tôi đành chạy đi mua thêm bánh bao để cứu vãn. Hôm đó, tôi đi xe anh đến công ty. Tối tăng ca, tôi đi ngang văn phòng anh, thấy anh đang loay hoay dán miếng giảm đau lên lưng. Anh nhìn tôi, ngại ngùng hỏi, dán giúp anh được không? Tôi run run làm theo, phát hiện nốt ruồi trên thắt lưng anh, y hệt trong mơ. Dán xong, anh chở tôi về, còn chỉnh tóc cho tôi vì dính lá. Tim tôi đập thình thịch, đêm đó nằm trên giường, tôi nghĩ, giấc mơ này, liệu có thật không? Chương 2, nhìn sếp đánh bóng rổ. Sau lần đi xe chung với Đàm Giật và phát hiện cái nốt ruồi trên thắt lưng anh là thật, tôi bắt đầu nghi ngờ nghiêm túc về giấc mơ của mình. Nhưng nghi thì nghi, tôi vẫn không dám mở lời hỏi anh, sợ bị xem là đồ điên. Cuộc sống cứ trôi qua, tôi tiếp tục làm một nhân viên quèn tạm tạm trong mắt sếp, còn anh thì mãi là nam thần cao vời vợi mà tôi chỉ dám ngắm từ xa. Cho đến một ngày, công ty thông báo tổ chức thi đấu bóng rổ mừng lễ Quốc khánh và mọi thứ bắt đầu đảo lộn. Ban đầu, Đàm Giật nói bận công việc nên không tham gia, làm đám chị em trong công ty buồn thiu. Ai chẳng muốn ngắm sếp đẹp trai tung hoành trên sân bóng chứ. Nhưng tôi thì thầm thở phào, vì nếu anh mà đánh bóng rổ thật, tôi chắc chắn sẽ không kiềm chế được mà hóa thành fan girl gào thét mất. Thế mà đời không như là mơ, chiều hôm đó, nhỏ bạn thân Tiểu Linh kéo tôi ra sân bóng xem đội công ty tập luyện và tôi chết sững khi thấy Đàm Giật xuất hiện. Anh mặc áo thi đấu, đeo bao cổ tay, dáng vẻ cao ráo, đẹp trai tới mức tôi suýt ngất. Tiểu Linh huých vai tôi, thì thào, thấy chưa, tao nói mà, sao anh ấy bỏ lỡ cơ hội tỏa sáng được. Đàm Giật vừa bước vào sân đã ném một quả 3 điểm đẹp như phim, cả đám đông bùng nổ, tiếng con gái gào thét vang trời. Tôi đứng ngoài rìa, tay cầm áo đồng nghiệp nam đưa nhờ, tim đập thình thịch. Tiểu Linh trêu, cầm áo giúp người khác trước mặt chồng tương lai, cậu tiêu rồi. Tôi liếc Đàm Giật, nhưng anh chẳng buồn nhìn tôi lấy một cái, tập trung chơi bóng như thể tôi là không khí. Trong mơ, anh từng bảo, nếu em không ngày nào cũng chạy đi xem người khác, anh việc gì phải vào sân. Thì, có lẽ tôi tưởng tượng hơi nhiều. Ngày thi đấu chính thức, Đàm Giật dẫn dắt đội bộ phận tôi thắng áp đảo. Anh chơi xuất sắc, ai cũng muốn chụp ảnh với anh, còn tôi chỉ dám đứng ngoài góc cười gượng trong ảnh tập thể. Ngải Lâm, nhỏ trà xanh từng cướp công vụ mua thuốc, mặc váy cổ vũ ngắn cũn, chạy ùa lên ôm anh trước mặt mọi người. Tiểu Linh tức thay tôi, giục, lên ôm đi, đừng nhát nữa. Nhưng tôi nào dám. Chân tôi như mọc rễ, chỉ biết nhìn cảnh đó mà tim lạnh toát. Tối hôm đó, công ty mở tiệc buffet chúc mừng ở khách sạn. Tôi vừa ngồi xuống thì đồng nghiệp nam tên Tiểu Vương, người hay khen tôi đáng yêu, cầm ly nước của tôi uống nhầm. Anh ta ngượng ngùng xoa đầu, úp, không để ý, uống nhầm nước của em rồi. Tôi chưa kịp phản ứng thì Đàm Giật từ đâu lao tới, giật phắt cái ly khỏi tay Tiểu Vương, giọng lạnh lùng, uống rồi thì đừng đưa lại cho người ta. Cả bàn im phăng phắc, tôi thì tim đập loạn xạ, không biết anh giận thật hay đùa. Chuyện bé xíu mà, có cần làm quá vậy không? Mấy ngày sau, tôi bị cảm nặng kèm đau bụng kinh, nằm bẹp dí ở nhà, phải xin nghỉ làm. Uống thuốc xong, tôi ngủ mê man và lại mơ thấy Đàm Giật. Trong mơ, tôi sốt 39 độ, người nóng hừng hực, mũi nghẹt cứng, nhưng vẫn ôm anh đòi hôn. Anh bị tôi hôn tới đỏ cả cổ, bất lực trốn tránh nhưng không dám đẩy mạnh, chỉ dỗ, ngoan, tỉnh dậy đi, em chưa ăn gì cả ngày, cơ thể chịu không nổi đâu. Tôi liên tiếc không muốn tỉnh, nhưng mở mắt ra thì chỉ có mình tôi trong căn phòng trống, trời chiều u ám. Tôi ngẩn ngơ, tự hỏi, mơ mà cũng chân thật vậy sao? Hôm sau quay lại công ty, tôi nghe đồng nghiệp bảo Đàm Giật cũng bị cảm, đang truyền nước ở bệnh viện. Tôi giật mình, hai người thay nhau ốm, trùng hợp quá mức. Trưa đó, tôi gặp anh ở hành lang. Anh nhìn tôi, ánh mắt thoáng lay động, rồi hỏi, đỡ hơn chưa? Tôi gật đầu, nhưng để ý thấy môi anh hơi sưng. Trong đầu tôi lóe lên ý nghĩ điên rồ, chẳng lẽ mình hôn trong mơ làm anh sưng môi thật? Nhưng tôi gạt đi ngay, làm gì có chuyện hoang đường vậy? Có lẽ anh bị dị ứng hay hôn ai đó rồi cũng nên. Nghĩ tới đây, tôi lúng túng quay đi, không dám hỏi thêm. Đêm đó, tôi trằn trọc mãi mới ngủ, mơ thấy Đàm Giật mệt mỏi, nằm gục bên cạnh tôi không nói gì. Rồi vài ngày sau, đến lễ tình nhân, tôi lướt vòng bạn bè thì thấy Ngải Lâm đăng ảnh úp mặt lên con mèo golden lông dài của Đàm Giật, kèm caption, hạnh phúc nhất là 23 tuổi, bên cạnh có mèo và anh. Tôi sững sờ. Anh từng kể con mèo nhà anh rất lạnh lùng, không thích người lạ,
vậy mà giờ ngoan ngoãn nằm cạnh Ngải Lâm. Chẳng lẽ họ đã ở bên nhau từ lâu? Tim tôi nhói lên, tự nhủ, thôi, không mơ về anh nữa, mơ tiếp là có lỗi với người ta rồi. Mấy hôm sau, công ty tổ chức tiệc, mọi người ép tôi và Đàm Giật hát đôi. Tôi run như cầy sấy, cầm mic mà giọng nhỏ dần, cuối cùng gần như không nghe thấy. Bài hát Lâm ly bi đát, kiểu nếu mãi không tỉnh mộng, ta nguyện rơi vào biển mơ. Đàm Giật thì hát tỉnh bơ, giọng khàn khàn quyến rũ, còn tôi như con thỏ sợ sệt, không dám nhìn anh. Tiểu Linh sau đó mắng, mày hát mà như phạm tội, ai cũng biết mày thích anh ấy rồi. Tôi hoảng hồn, liếc Đàm Giật, nhưng anh chẳng phản ứng gì. Chắc anh quen bị con gái thích, thêm tôi cũng chẳng sao. Đêm đó, tôi mơ thấy anh gọi tên tôi, Mạnh Tịch, sao em không dám nhìn anh. Anh ôm tôi, cười cưng chiều, nhát gan thật. Tôi tỉnh dậy, lòng rối bời. Tôi là đồ chết nhát thật, ngoài đời không dám nói chuyện với anh, nhưng trong mơ thì yêu đương nửa năm trời. Giấc mơ quá chân thực, còn Đàm Giật ngoài đời lại như nhắc tôi rằng tất cả chỉ là ảo tưởng. Tôi quyết định tìm chị họ, một bác sĩ tâm lý kiêm nhà thôi miên, để nhờ chị giúp tôi thoát khỏi mớ bòng bong này. Chị hỏi, em chắc chứ? Muốn quên hết giấc mơ về anh ấy. Tôi gật đầu, hơn 1 năm rồi, em mệt lắm, muốn sống bình thường lại. Chị thở dài, đồng ý thôi miên cho tôi. Nhưng tôi nào ngờ, đó mới là khởi đầu cho mọi chuyện điên rồ hơn. Chương 3, tạm biệt sếp trong mơ, ai ngờ sếp tìm về tận nhà. Sau lần hát đôi thảm họa với Đàm Giật, tôi chính thức nhận ra mình không thể tiếp tục sống trong mớ hỗn độn giữa mơ và thực được nữa. Yêu thầm anh hơn 1 năm, mơ về anh nửa năm, tôi mệt mỏi tới mức chỉ muốn hét lên, trả lại cuộc sống bình thường cho tôi đi. Thế là tôi tìm đến chị họ, Lưu Ly, một bác sĩ tâm lý kiêm nhà thôi miên có tiếng, người mà tôi tin chắc có thể kéo tôi ra khỏi cái biển mộng này. Chị ngồi đối diện tôi, tay cầm ly cà phê, nghiêm túc hỏi, Tịch Tịch, em thật sự muốn buông bỏ hết à? Đôi khi giấc mơ cũng là cầu nối đấy, biết đâu. Tôi cắt lời ngay, chị, hơn 1 năm rồi, em sắp điên tới nơi. Thôi miên em đi, em muốn quên sạch Đàm Giật. Chị thở dài, gật đầu, được, nhưng đừng hối hận nhé. Phiên thôi miên bắt đầu, ý thức tôi mơ màng, rồi chìm vào giấc mơ cuối cùng với Đàm Giật. Trong mơ, anh mặc áo len màu ngọc lam, tay áo sắn lên khuỷu tay, đẹp trai tới mức tôi muốn hét lên, sao anh lại đẹp thế này trong mơ của tôi chứ? Tôi hít một hơi thật sâu, lấy hết can đảm nói, Đàm Giật, anh biết không, em thích anh từ lâu lắm rồi. Để được gặp anh mỗi ngày, em đã phỏng vấn 3 lần mới vào công ty, bị từ chối 2 lần mà vẫn cố đấm ăn xôi đấy. Anh cong môi, giọng trầm trầm, anh biết. Tôi ấm ức kể tiếp, lần anh bị cảm, người mua thuốc đội mưa giao cho anh là em, không phải Ngải Lâm đâu. Hôm sau em còn bị cảm vì dầm mưa nữa. Anh cười nhẹ, anh biết là em, sau đó anh đã lén vạch trần cô ta rồi. Tôi sững sờ, thật không? Anh không thích Ngải Lâm. Anh kéo tôi vào lòng, cúi xuống nhìn tôi, mắt sáng lấp lánh, anh thích em. Giờ thì sao, đủ gần chưa? Tim tôi đập thình thịch, anh còn trêu, có muốn gần thêm không? Tôi đỏ mặt, tưởng anh ám chỉ chuyện người lớn, nhưng anh tỉnh bơ, ý anh là kết hôn đấy, em nghĩ gì mà chừng anh thế? Tôi xấu hổ muốn độn thổ, nhưng vẫn gật đầu, được. Anh cười toe toét, cọ mặt vào tôi như con mèo mập nhà anh, vợ yêu trả lời chậm thật, không thương anh gì cả. Tôi cạn lời, thầm nghĩ, dễ thương chết đi được, sao ngoài đời anh không thế này nhỉ? Chúng tôi nằm nghiêng trên giường, anh tựa đầu vào hõm cổ tôi, hơi thở ấm áp phả lên mặt. Tôi vỗ lưng anh, dỗ anh ngủ như dỗ trẻ con. Một lúc sau, tôi nhìn anh lần cuối, đứng dậy rời khỏi giấc mơ. Khi tỉnh lại, chị họ vỗ vai tôi, xong rồi, từ giờ em sẽ không mơ thấy Đàm Giật nữa. Tôi thở phào, cảm giác như chút được gánh nặng, dù trong lòng vẫn hơi tiếc nuối. Để cắt đứt hẳn với anh, tôi xin nghỉ dài hạn ở công ty, về quê sống với bố mẹ một thời gian. Cuộc sống ở quê đúng là thiên đường, ăn gà bố nuôi, thịt lợn mẹ làm, xem mẹ đánh mặt trực với mấy cô hàng xóm, tôi thảnh thơi tới mức cái bụng nhỏ bắt đầu phình ra. Bố mẹ thấy tôi vui vẻ thì mừng lắm, khuyên tôi từ chức luôn, tìm việc nhẹ nhàng ở thị trấn, rồi yêu đương, kết hôn cho họ yên tâm. Tôi gật gù, để con nghĩ thêm vài ngày. Nhưng thật ra, tôi bắt đầu nhận ra bố mẹ già đi nhiều, mắt đục hơn, mặt nhiều nếp nhăn hơn, làm tôi hơi xót. Dì Vương hàng xóm nhiệt tình giới thiệu cho tôi một anh chàng hơn tôi 2 tuổi, làm ở đài truyền hình huyện, có 2 căn nhà, công việc ổn định. Bố mẹ giục tôi đi gặp, trước đây tôi toàn từ chối xem mắt, nhưng lần này lại gật đầu cái giục. Gặp anh ta, tôi thấy cũng ổn, ăn mặc giản dị, nói chuyện hài hước, nhìn lâu còn hơi đẹp trai. Tôi nghĩ, rút ra cũng không khó lắm. Chúng tôi đi dạo bên đường, trò chuyện vui vẻ, thì đột nhiên Đàm Giật xuất hiện trước mặt tôi như từ trên trời rơi xuống. Anh mặc áo khoác đen, mặt lạnh tanh, giọng sắc bén, không xuất hiện lâu như vậy, hóa ra là đi ngoại tình. Anh chàng xem mắt đứng bên cạnh tôi ngơ ngác, ngoại tình. Tôi hoảng hồn, hét lên, anh nói linh tinh gì đấy? Đàm Giật nhìn tôi, mắt như dao, 1 tuần trước, chính miệng cô ấy nói muốn kết hôn với tôi, giờ lại lật lọng. Tôi sững sờ, quay sang anh, sao anh biết chuyện trong mơ? Anh không trả lời, nắm tay tôi kéo thẳng vào xe. Anh chàng xem mắt hét với theo, này, cô ấy đi với tôi mà. Nhưng Đàm Giật đã đóng sầm cửa xe, đạp ga phóng đi. Trong xe, tôi hoang mang hỏi,
nhà em ở đâu anh cũng biết sao? Anh lạnh lùng, em không nói thì anh hỏi người đi đường. Huyện này lớn thế nào chứ, kiểu gì cũng có người biết nhà em. Tôi sợ anh làm thật, vội nắm tay anh, đừng hỏi lung tung, người ta hiểu lầm thì sao? Anh nhếch môi, vậy em nói đi. Tôi lý nhí, nhưng anh đến nhà em làm gì? Bố mẹ em đâu quen anh. Anh tỉnh bơ, sớm muộn gì cũng quen thôi. Tôi sốt sắng, tại sao phải quen anh? Anh có là gì của em đâu. Anh im lặng, quay sang nhìn tôi, ánh mắt vừa buồn vừa tức. Tôi chột dạ, buông tay anh ra. Anh thở dài, được, vậy đưa anh đến khách sạn. Anh lái xe 6 tiếng từ Thượng Hải xuống đây, mệt lắm rồi. Đến khách sạn, anh ngồi trên giường nhìn tôi chằm chằm. Tôi ngượng ngùng, sao anh biết chuyện trong mơ? Anh trêu, yêu nhau ấy hả? Tôi trừng mắt, anh bật cười, dáng vẻ này giống hệt trong mơ. Rồi anh kể, từ 6 tháng trước, anh bắt đầu mơ thấy tôi. Trong mơ, tôi dính anh như Sam, đi đường phải nắm tay, ăn trái cây phải chia đôi, ngủ phải ôm anh, thậm chí đi vệ sinh cũng đứng ngoài cửa chờ. Tôi nghe mà mặt đỏ bừng, muốn độn thổ lần 2. Anh nói tiếp, ban đầu anh nghĩ mình bị điên, còn đi khám tâm lý, nhưng dần dần lại mong đêm đến để gặp em. Sau này, anh bị thương trong mơ, ngoài đời cũng có vết tương tự, nên anh nghi ngờ em cũng mơ giống anh. Tôi nhớ lại lần anh bị cảm, môi sưng đỏ, hóa ra thật sự là do tôi hôn trong mơ. Tôi vừa xấu hổ vừa tức, biết lấy bệnh sao anh không đẩy em ra. Anh bất lực, ở hiện thực, em sợ anh như sợ cọp, nói chuyện chưa xong đã chạy mất, anh còn tưởng em ghét anh vì giao việc nhiều. Tôi ngẫm lại, đúng là mình nhát thật, bị Tiểu Linh mắng hèn bao lần không oan. Anh hỏi, sao gần đây anh không mơ thấy em nữa? Tôi lý nhí, em nhờ chị họ thôi miên, cắt đứt giấc mơ. Anh nhìn tôi, quay hàm siết chặt, không muốn tiếp tục. Tôi gật đầu. Anh đứng dậy, cầm áo khoác, chị họ em tên gì? Tôi đáp, Lưu Ly. Anh mím môi, lại là cô ấy. Anh kéo tôi đến chỗ chị họ. Chị vừa thấy chúng tôi thì hoảng hốt, định bỏ chạy, nhưng Đàm giật chặn lại, bác sĩ Lưu, giải thích đi. Chị cười gượng, chị chỉ cắm một mỏ neo tâm hồn trong tiềm thức hai đứa, còn phát triển thế nào là do trái tim hai đứa thôi. Đàm giật lạnh lùng, vậy sao cô tự ý cắt đứt liên kết của tôi với Mạnh Tịch? Chị ngập ngừng, thì phải hỏi Tịch Tịch có đồng ý nối lại không? Anh quay sang tôi lắc đầu, em không đồng ý. Anh mím môi, hỏi, tại sao? Tôi cúi đầu, không trả lời. Giấc mơ và hiện thực, rốt cuộc vẫn khác nhau mà. Chương 4, sếp mua đồ ăn sáng cho nhưng tôi vẫn hành không dám nhận. Sau vụ cãi nhau ở khách sạn quê nhà, tôi tưởng Đàm giật sẽ giận tôi tới mức không thèm nhìn mặt nữa. Ai ngờ đâu, anh không những không giận mà còn thay đổi thái độ 180 độ, làm tôi hoang mang tới mức suýt đi khám bác sĩ tâm lý lần 2. Mọi chuyện bắt đầu từ ngày tôi quay lại Thượng Hải, tiếp tục công việc ở công ty. Sáng hôm đó, tôi vừa bước vào văn phòng thì thấy trên bàn mình xuất hiện một túi đồ ăn sáng nóng hổi, bánh bao nhân thịt, sữa đậu nành, còn có cả một cái bánh trứng yêu thích của tôi. Tôi ngơ ngác nhìn quanh, rồi nghe đồng nghiệp thì thào, giám đốc Đàm mang tới đấy, sáng nay anh ấy đi sớm lắm. Tôi cầm cái bánh bao, tay run run, thầm nghĩ, trời ơi, sếp đẹp trai mua đồ ăn sáng cho mình, đây là phim ngôn tình hay gì? Nhưng niềm vui chưa kịp nở thì nỗi sợ đã ập đến. Tôi, Mạnh Tịch, một con thỏ nhát gan chính hiệu, làm sao dám nhận cái ân huệ này chứ? Thế là tôi giả vờ tỉnh bơ, đẩy túi đồ qua cho Tiểu Linh, ăn đi, tao no rồi. Tiểu Linh trừng mắt, mày điên à? Đàm giật mua cho mày, tao ăn kiểu gì nổi. Tôi cười gượng, thì bạn thân chia sẻ với nhau mà. Tiểu Linh nhét lại túi đồ vào tay tôi, chia sẻ cái đầu mày, nhận đi, đừng để tao tức thay. Chưa hết, Đàm giật còn chơi lớn hơn. Hôm sau, anh lái xe đến trước tiểu khu nhà tôi, đứng đợi tôi đi làm chung. Anh mở cửa xe, tỉnh bơ nói, lên đi, sau này anh đưa em đi làm, em có thể ngủ thêm 1 tiếng. Tim tôi đập thình thịch, lời đề nghị này đúng là cám dỗ chết người, nhưng tôi vẫn cố giữ chút khí chất độc lập còn sót lại. Lý nhí từ chối, thôi, em trên tàu điện ngầm quen rồi, người trẻ phải chịu khó chứ. Anh nhướng mày, trên tàu vui lắm hả? Tôi gật đầu như gà mổ thóc, nhưng trong lòng khóc thầm, không vui đâu, mà em sợ gần anh quá thì em hết đường sống mất. Thế là từ đó, anh không ép tôi đi xe nữa, nhưng đồ ăn sáng vẫn xuất hiện đều đặn trên bàn tôi mỗi ngày. Bánh bao hôm nay, cháo gà ngày mai, có hôm còn kèm cả một tờ giấy ghi, ăn hết nhé, không được bỏ thừa. Cả phòng bắt đầu xì xào, kiểu, Mạnh Tịch sức ăn kinh thật, giám đốc nuôi chắc mập ú luôn. Tôi nghe mà muốn độn thổ, chỉ biết cúi đầu ăn cho xong, vừa ăn vừa tự mắng, mày hèn vừa thôi, đồ miễn phí mà cũng không dám cảm ơn. Trong cuộc họp sáng, tôi đang ngồi ghi chép thì điện thoại rung lên. Là tin nhắn từ Đàm giật, tối qua ngủ ngon không? Anh thì khó ngủ lắm. Tôi ngẩng đầu, bắt gặp anh cũng đang nhìn tôi, ánh mắt vừa ấm áp vừa có chút nịnh nọt. Tôi hoảng loạn quay đi, tim đập loạn xạ, thầm nghĩ, sếp ơi, họp mà nghịch điện thoại là bị phạt đó, anh không sợ sao nổi. Nhưng cái ánh mắt đó cứ ám ảnh tôi cả ngày, làm tôi không tập trung nổi vào việc gì. Trưa hôm đó, anh chàng xem mắt ở quê gọi điện cho tôi, hỏi han kiểu, sống ở thành phố lớn vất vả lắm hả? Lương 10.000 tệ ở Thượng Hải không bằng 5.000 ở quê đâu. Tôi đang định trả lời thì Đàm giật ngồi cạnh nghe hết, mặt xị ra như vừa ăn phải ớt. Sau khi tôi cúp máy, anh lạnh lùng buông một câu, thật sự có tiền đồ.
Tôi ngơ ngác, không hiểu anh giận cái gì, nhưng giọng điệu đó rõ ràng không vui. Tôi thầm nhủ, chắc anh ấy ghen, nhưng mà ghen cái gì chứ, em với anh có là gì đâu mà. Tối hôm đó, anh nán lại văn phòng phê duyệt tài liệu, gọi tôi, đợi anh 10 phút, tan làm cùng nhé. Tôi đứng ngoài cửa, vừa lo vừa hồi hộp. Anh bước ra, thấy tôi còn đứng đó thì thở phào, tốt, em chưa chạy mất. Trên xe, anh hỏi, đói chưa? Muốn ăn gì? Tôi lắc đầu, bụng thì réo inh ỏi nhưng vẫn cố giữ hình tượng. Anh chẳng nói gì, lái xe thẳng đến siêu thị, chọn một đống đồ ăn, bánh mì kẹp thịt, sữa chua, khoai chiên, toàn món tôi thích. Tôi nhìn mà mắt sáng rực, nhưng vẫn giả vờ, nhiều thế này, ăn sao nổi. Anh nhếch môi, không sao, anh giúp em. Xe dừng ở hầm để xe nhà anh đưa tôi một túi nhỏ, còn tự xách túi to, chia sẻ với anh chút đi. Tôi ngẩn ra, biết thừa anh không cần tôi xách mà là muốn dụ tôi lên nhà. Đến cửa, anh đổi giày, quay lại nhắc, đóng cửa vào, không mèo chạy mất đấy. Tôi đành bước vào, tim đập thình thịch. Vừa vào nhà, con mèo golden lông dài của anh lao tới, cọ cọ vào chân tôi, còn lăn ra làm nũng. Tôi sững sờ, Đàm giật cười, nó nhớ em đấy, xem ra em nổi tiếng cả trong mơ lẫn ngoài đời rồi. Tôi xoa đầu con mèo, thầm nghĩ, mày cũng mơ thấy tao sao nổi, hay mày biết tao là tình địch của Ngải Lâm? Nghĩ tới Ngải Lâm, tôi buột miệng hỏi, thế Ngải Lâm thì sao? Con mèo này không thích người lạ, sao lại ngoan ngoãn chụp ảnh với cô ta? Anh nhíu mày, tôi đưa ảnh trên vòng bạn bè của Ngải Lâm cho anh xem. Anh phóng to ảnh, chỉ vào góc, đây là bệnh viện thú y, không phải nhà anh. Lúc đó nó bị ốm, anh đưa đi truyền nước, chắc cô ta chụp lúc nó căng thẳng không dám cựa. Tôi nhớ lại, đúng là trong mơ anh từng kể mèo bị ốm thật. Tôi thầm mắng mình ngu, hóa ra Ngải Lâm cố tình đăng ảnh để chọc tức tôi, còn tôi thì tin sái cổ. Tôi cạn lời, Đàm giật nhìn tôi, thở dài, vì cái này mà em giận anh hả? Tôi gật đầu, anh bất lực, em đúng là dễ bị lừa. Tôi đang định phản bác thì thấy anh lướt điện thoại, để lộ hình nền khu chat giữa tôi và anh, một con Shiba Inu hét lên mau quan tâm đến anh. Tôi xít phì cười, anh hoảng hốt giật lại điện thoại, mặt đỏ bừng. Tôi nhịn cười tới mức đau bụng, thầm nghĩ, trời ơi, anh đáng yêu thế này từ bao giờ vậy? Đột nhiên, anh giữ vai tôi, cúi xuống hôn lên trán. Đôi môi mềm mại chạm vào da tôi, hơi thở ấm áp phả lên mặt, làm tôi ngứa ngáy. Tôi cứng người, anh thì tỉnh bơ, hôn xong mới thấy, ngoài đời kích thích hơn trong mơ. Tôi một tiếng, giọng khàn khàn bất thường. Anh cười, kéo tôi xuống sofa, hôn tiếp. Lần đầu hôn môi ngoài đời, cảm giác như tăng gấp đôi, tôi đỏ mặt tới mức muốn hét lên, sếp ơi, bình tĩnh dùm em. Chúng tôi hôn tới hôn lui gần 1 tiếng, người đầy mồ hôi. Cuối cùng, bụng tôi kêu réo, anh mới chịu dừng lại, đứng dậy đi nấu ăn. Tôi ngồi trên sofa, chơi với mèo, thầm nghĩ, đời mình đúng là phim ngôn tình, mà còn là thể loại hài nữa. Chương 5, hóa ra mơ và thực đều là định mệnh. Sau nụ hôn marathon 1 tiếng ở nhà Đàm Giật, tôi chính thức rơi vào trạng thái hồn vía lên mây. Anh thì tỉnh bơ đi nấu ăn, còn tôi ngồi trên sofa ôm con mèo golden, vừa vuốt lông nó vừa tự nhủ, Mạnh Tịch, mày xong rồi, sếp hôn mày thật thì còn đường nào chạy nữa đâu. Bữa tối hôm đó siêu lãng mạn, anh rót 2 ly rượu vang, chỉnh đèn mờ ảo, nhìn cứ như cảnh trong phim tình cảm. Nhưng cái không khí ngọt ngào đó nhanh chóng bị anh phá hỏng khi anh liên tục hỏi, em ăn đủ no chưa? Có muốn thêm bát cơm không? Tôi trừng mắt, anh nghĩ em là thùng cơm hả? Anh cười toe toét, không phải, anh sợ em đói thôi mà. Tôi cạn lời, thầm nghĩ, quan tâm kiểu gì mà nghe muốn độn thổ thế này. Ăn xong, tôi liếc đồng hồ, đã gần 9 giờ tối. Tôi vội đứng dậy, muộn rồi, em về đây, mai còn đi làm. Anh ngẩn ra, nhanh thế á? Tôi gật đầu, trễ nữa nguy hiểm lắm. Anh tỉnh bơ, không sao, anh dậy nổi. Tôi lườm, anh dậy nổi chứ em thì không. Anh hết cách, đành đứng dậy tiễn tôi. Tôi chậm chạp thay giày ở cửa, thầm mong anh mở lời, để anh đưa em về. Nhưng anh cứ đứng im, không nói gì. Tôi tức mình, thay giày xong mở cửa định đi, thì anh bật cười, đùa thôi, anh đưa em về nhé. Tôi giả vờ cool ngầu, chỉ vài bước chân, không cần đâu. Anh bước ra theo, vài bước cũng phải đưa, không ngày mai em lại phớt lờ anh thì anh biết làm sao. Nhà tôi cách nhà anh có 30 mét, đi bộ còn nhanh hơn đi thang máy, vậy mà anh cứ im lặng suốt đường. Tôi hồi hộp, sợ anh mở lời kiểu, nhà em nhỏ quá, qua ở với anh đi. Trong mơ, anh toàn chê nhà tôi chật, giường nhỏ, không có bếp, giờ nghĩ lại thấy hơi xấu hổ thật. Giá thuê nhà ở Thượng Hải đắt cắt cổ, tôi làm sao thuê nổi chỗ rộng chứ? Đến cửa, anh đột nhiên hỏi, thật sự không cân nhắc nối lại giấc mơ à? Như vậy chúng ta có thêm thời gian để làm chuyện khác. Tôi đỏ mặt, hét lên, không cân nhắc. Anh mím môi cười, đùa chút thôi, ngủ sớm nhé. Tôi gật đầu, đóng cửa mà tim vẫn đập thình thịch. Đêm đó, tôi phấn khích tới mức trằn trọc mãi tới 3 giờ sáng mới ngủ. Kết quả là sáng hôm sau, tôi đi làm với đôi mắt gấu trúc, nhìn Đàm Giật mà không dám ngẩng mặt. Tôi lén quan sát anh cả buổi, thấy anh bình thường, không có dấu hiệu mơ chung với tôi, mới thở phào, may quá, thôi miên của chị họ vẫn có tác dụng. Nhưng đời không đơn giản vậy. Giờ nghỉ trưa, tôi gục xuống bàn ngủ, lại mơ thấy anh. Trong mơ, tôi nhảy lên giường, hí hửng khoe bộ đồ ngủ mới,
lần này là hình thỏ trắng. Anh ngẩn người, mặt hiện dấu chấm hỏi, rồi biến thành dấu chấm than. Đột nhiên, ai đó vỗ vai tôi. Mở mắt ra, tôi thấy Đàm Giật đứng trước mặt, tay đỏ bừng, cau mày, có thể đừng suy nghĩ chuyện này trong giờ làm việc không? Tôi ngơ ngác, rồi bỗng hiểu ra, mặt đỏ như cà chua. Anh liên kết lại khi nào vậy? Sao không nói với em? Anh thở dài, quay đi thật nhanh, để lại tôi ngồi đó muốn độn thổ lần thứ 1000. Trưa đó, đồng nghiệp xì xào, giám đốc dạo này hào phóng, ngày nào cũng mời cả phòng uống Starbucks. Tiểu Linh chua ngoa thêm vào, nhờ ánh sáng của ai đó đấy. Tôi cúi đầu thấp tới mức muốn chui xuống gầm bàn, chỉ sợ mọi người đoán ra ai đó là tôi. Nhưng không, họ kết luận là Ngải Lâm, vì cô ta chân dài eo thon, đúng gu Đàm Giật. Tiểu Linh tức thay tôi, lao vào cãi nhau với cả đám, còn tôi chỉ biết ngồi im. Đàm Giật đột nhiên gõ bàn tôi, vừa mua đồ ăn cho em, qua văn phòng anh đi. Tôi ậm ừ, lê bước theo anh. Vào phòng, anh khóa cửa cái xoạch, tôi đổ mồ hôi lạnh, sếp định làm gì vậy? Anh ngồi xuống ghế, hất cằm về phía đồ ăn đi. Tôi định cầm đồ thì anh kéo tôi ngồi lên đùi. Tôi hoảng, Đàm Giật. Anh tỉnh bơ, căng thẳng gì, trong mơ em cũng ngồi thế này suốt mà. Tôi run run gắp một đũa, anh đột nhiên hỏi, Gen à? Tôi giật mình, gì cơ? Anh giải thích, em mơ là anh biết hết, hình ảnh hiện lên rõ mồn một, cơ thể cũng có cảm giác. Tôi hét trong lòng, mẹ ơi, sau này không ngủ ban ngày nữa. Anh áp sát tai tôi, thì thào, giờ làm sao? Không dứt được rồi. Tôi cạn lời, thầm mắng chị họ, thôi miên kiểu gì mà để cá lọt lưới thế này. Tan làm, chúng tôi hẹn hò, ăn cơm, xem phim, rồi anh đưa tôi về. Anh cười, ngủ sớm nhé. Tôi gật đầu, nhưng nghe câu đó giờ cứ thấy sai sai. Sau vài lần hẹn hò ngoài mơ như thế, tôi chính thức dọn qua nhà anh ở. Vào nhà, tôi sốc nặng, đồ dùng toàn màu hồng phấn, từ cốc đến đồ ngủ đều là đồ đôi. Tôi ngạc nhiên, anh chuẩn bị từ bao giờ thế? Mà màu này quê mùa ghê. Anh cúi xuống thay giày, từ hôm chuyển đến đây. Tôi hét lên, anh âm mưu dụ em từ lâu rồi hả? Anh ngẩng đầu, nghiêm túc, quê mùa sao nổi, em bảo thích hồng mà. Tôi câm nín, đúng là trong mơ tôi từng nói vậy, nhưng không có nghĩa anh phải biến nhà thành vương quốc hồng phấn thế này. Tối đó, nằm trên giường, tôi tò mò hỏi, em mơ thấy anh vì em thích anh, nhưng sao anh cũng mơ thấy em? Anh đặt sách xuống, lườm tôi, anh không biết, ngủ đi, đừng nghịch điện thoại nữa. Tôi không cam tâm, trở mình, nhất định có lý do, sao anh không mơ thấy Trương Tam, Lý Tứ hay Ngải Lâm chẳng hạn? Anh bịt miệng tôi, cười bất lực, linh tinh quá, có ngủ không? Tôi giãy giụa, cuối cùng bị anh trấn áp bằng một nụ hôn dài, làm tôi quên luôn câu hỏi. Để giải đáp, tôi tìm chị họ. Chị đang viết luận văn về nói chuyện với người chết qua giấc mơ, nghe tôi hỏi thì thần bí đáp, kiểu liên kết trong mơ này chỉ xảy ra giữa hai người thích nhau thôi, là định mệnh đó. Tôi ngẫm lại, hóa ra Đàm Giật cũng thích tôi từ lâu, chỉ là anh không nhận ra. Chị cười, thấy chưa, cắt đứt làm gì, giờ hai đứa chẳng phải đang hạnh phúc sao? Tôi đỏ mặt, thầm nghĩ, đúng là định mệnh, mà định mệnh này hài hước thật. Từ đó, tôi và Đàm Giật sống chung vui vẻ. Mỗi ngày, anh vẫn mua đồ ăn sáng cho tôi, vẫn trêu tôi là thùng cơm, còn tôi thì hết nhát gan, dám chừng anh mỗi khi anh quá đáng. Trong mơ hay ngoài đời, chúng tôi đều là một đôi, và tôi tin đây chính là cái kết ngọt ngào nhất cho câu chuyện của mình. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, sếp lắm chiêu, cô vợ nhát gan và con mèo lắm drama. Tôi và Đàm Giật đã sống chung được 3 tháng, và tôi phải thừa nhận, cuộc sống này giống hệt một bộ phim ngôn tình, nhưng là thể loại hài pha chút drama kiểu mèo cào. Nhà anh giờ chính thức thành ổ hồng phấn của tôi, từ rèm cửa, ga giường, đến cả đôi dép đi trong nhà cũng là màu hồng. Đàm Giật thì vẫn giữ nguyên phong độ nam thần, sáng mua đồ ăn cho tôi, tối nấu cơm, còn hay trêu tôi là thùng cơm mỗi khi tôi ăn hết 2 bát. Tôi không còn nhát gan như trước nữa, dám lườm anh mỗi khi anh quá đáng, nhưng sâu thẳm trong lòng, tôi vẫn sợ một ngày anh phát hiện ra tôi không phải nữ chính ngôn tình hoàn hảo như anh tưởng. Hôm đó là chủ nhật, tôi nằm dài trên sofa ôm con mèo Golden, giờ tôi gọi nó là Tiểu Bạch vì cái tính trắng trợn của nó khi làm nũng. Đàm Giật thì ngồi bên bàn làm việc, lật tài liệu gì đó với vẻ mặt nghiêm túc. Tôi ngáp dài, hỏi, anh làm gì mà căng thẳng thế? Chủ nhật không nghỉ à? Anh ngẩng đầu, nhếch môi, chuẩn bị quà sinh nhật cho em. Tôi sững sờ, sinh nhật em còn 2 tháng nữa mà. Anh tỉnh bơ, chuẩn bị sớm cho chắc, không em lại bảo anh không quan tâm. Tôi cạn lời, thầm nghĩ, sếp ơi, anh chu đáo kiểu này làm em áp lực lắm đó. Đột nhiên, Tiểu Bạch nhảy khỏi lòng tôi, chạy thẳng tới cào chân Đàm Giật. Anh cau mày, này, mày ghen cái gì chứ? Tôi bật cười, chắc nó sợ anh cướp spotlight của nó. Anh đứng dậy, bế Tiểu Bạch lên, nhìn nó bằng ánh mắt đối thủ tình trường, mày mà không ngoan, tao nhốt mày vào chuồng đấy. Tiểu Bạch meo meo phản kháng, rồi quay sang cọ đầu vào tay tôi như cầu cứu. Tôi ôm nó, trêu anh, thấy chưa, nó chọn em, anh thua rồi. Đàm Giật hừ một tiếng, nhưng khóe miệng cong lên, rõ ràng là không giận thật. Tối đó, anh bảo muốn dẫn tôi đi ăn nhà hàng, kiểu hẹn hò lãng mạn như trong mơ. Tôi hí hửng chọn một bộ váy xinh, còn make up kỹ càng, nhưng vừa bước ra khỏi phòng, Tiểu Bạch nhảy lên sofa, để lại một vệt lông trắng dính đầy váy tôi. Tôi hét lên, trời ơi, Tiểu Bạch,
mày muốn tao xấu mặt với sếp hả? Đàm Giật nghe thấy thì cười lớn, không sao, lông mèo là phong cách mới, em vẫn xinh mà. Tôi lườm anh, xinh kiểu gì nổi khi thành người mèo thế này. Anh bước tới, phủi lông giúp tôi, còn thì thào, anh thích người mèo hơn người thường. Tôi đỏ mặt, đẩy anh ra, đừng có ngọt ngào kiểu đó, em không chịu nổi đâu. Đến nhà hàng, mọi thứ đúng là lãng mạn như phim, ánh đèn vàng ấm áp, nhạc piano du dương và Đàm Giật trong bộ vest đen đẹp trai tới mức tôi muốn hét lên, sao anh lại là của em chứ? Nhưng cái không khí ngọt ngào đó nhanh chóng bị phá hỏng khi Tiểu Linh gọi điện tới. Tôi vừa nghe máy, nhỏ đã hét, Tịch Tịch, mày sống chung với Đàm Giật mà không kể tao, bạn thân kiểu gì vậy hả? Tôi ngượng ngùng liếc Đàm Giật, nhỏ giọng, tao quên, tại bận quá. Tiểu Linh gầm lên, bận yêu đương chứ gì? Tao nghe đồn Ngải Lâm đang tung tin mày cướp bồ cô ta, cả công ty xôn xao luôn. Tôi hoảng hồn, cái gì? Tao cướp hồi nào? Đàm Giật nghe loáng thoáng, nhíu mày, ai tung tin? Tôi kể lại, anh cười khẩy, Ngải Lâm đúng là rảnh, để anh xử lý. Tôi vội ngăn, thôi, đừng làm lớn chuyện, em không muốn thành trung tâm drama. Anh gật đầu, nhưng ánh mắt rõ ràng đang tính toán gì đó. Quả nhiên, hôm sau, anh đăng một bài lên vòng bạn bè công ty, ảnh tôi và anh ôm Tiểu Bạch, caption ngắn gọn, gia đình nhỏ của tôi, xin đừng hiểu lầm. Cả phòng xì xào, Ngải Lâm im thin thít, còn tôi thì đỏ mặt muốn độn thổ. Tiểu Linh nhắn tin ngay, đỉnh cao công khai, mày thắng rồi. Mấy ngày sau, tôi phát hiện Đàm Giật lén đặt một cái vòng cổ cho Tiểu Bạch, khắc chữ MT và đai, tên viết tắt của tôi và anh. Tôi trêu, anh làm cả gia phả cho mèo luôn hả? Anh cười, phải cho nó biết nó là con chung của chúng ta chứ. Tôi cạn lời, nhưng trong lòng ngọt ngào tới mức muốn hét lên. Tối đó, tôi nằm trên giường, hỏi anh thích em từ bao giờ vậy? Trong mơ hay ngoài đời? Anh quay sang, lườm tôi, hỏi gì mà khó thế? Anh không nhớ rõ, chỉ biết một ngày tỉnh dậy thấy thiếu em là không chịu nổi. Tôi đỏ mặt, giả vờ giận, trả lời kiểu gì mà sến thế. Anh kéo tôi vào lòng, sến mới hợp với em chứ. Đêm đó, tôi mơ thấy anh lần đầu tiên sau khi sống chung. Trong mơ, anh mặc vest trắng, đứng trước bàn tiệc cưới, cầm tay tôi nói, Mạnh Tịch, làm vợ anh nhé. Tôi gật đầu, nhưng Tiểu Bạch đột nhiên nhảy lên bàn, làm đổ cả bánh cưới. Tôi tỉnh dậy, bật cười, kể cho anh nghe. Anh ngáp dài, mèo trong mơ cũng phá đám, đúng là con của em. Tôi lườm, của anh nữa đấy, đừng đổ thừa. Anh cười lớn, ôm tôi chặt hơn, của cả hai, mơ hay thực thì cũng thế thôi. Sáng hôm sau, tôi đi làm với tâm trạng phấn khởi, nhưng vừa vào văn phòng, Tiểu Linh kéo tôi ra góc, mày biết không, Đàm Giật vừa đặt một cái nhẫn ở tiệm trang sức, hình như định cầu hôn mày. Tôi sững sờ, thật hả? Sao mày biết? Tiểu Linh nháy mắt, tao có nguồn tin mật, chuẩn bị váy cưới đi nhé. Tôi đỏ mặt, tim đập thình thịch, thầm nghĩ, mơ thành thật lần nữa sao nổi. Tối đó, Đàm Giật về nhà với vẻ mặt bí ẩn, tay cầm một hộp nhỏ. Anh quỳ xuống, mở hộp ra, một chiếc nhẫn lấp lánh, kèm câu nói, Mạnh Tịch, anh không muốn chỉ yêu em trong mơ, làm vợ anh ngoài đời nhé. Tôi ngẩn người, rồi hét lên, được. Anh đeo nhẫn vào tay tôi, cười toe toét, chậm trả lời là anh nhốt em với Tiểu Bạch luôn đấy. Tôi ôm anh, vừa cười vừa khóc, sếp ơi, anh lắm chiêu thật, nhưng em thích. Tiểu Bạch đứng bên cạnh, meo meo như chúc mừng, làm không khí ngọt ngào pha chút hài hước đúng kiểu nhà chúng tôi. Từ đó, tôi tin chắc, dù mơ hay thực, Đàm Giật và tôi đều là định mệnh của nhau, một định mệnh có thêm một con mèo siêu phá đám. Toàn Văn Hoàn. Vậy là câu chuyện mộng đẹp thành đôi của chúng ta đã khép lại rồi, các bạn thấy thế nào? Từ những giấc mơ ngọt ngào trong đêm đến cái kết cầu hôn siêu lãng mạn ngoài đời, Mạnh Tịch và Đàm Giật đã chứng minh rằng tình yêu đích thực có thể vượt qua cả ranh giới giữa mơ và thực. Chưa kể còn có con mèo Tiểu Bạch siêu phá đám, đúng là một gia đình nhỏ đầy drama nhưng cũng siêu ấm áp. Các bạn có thích cái kết này không? Nếu có, đừng quên để lại một like và bình luận cho mình biết nhé. Mình rất muốn nghe cảm nhận của các bạn. À, còn phiên ngoại nữa đó, sếp lắm chiêu và cô vợ nhát gan đã cho chúng ta thêm một màn cầu hôn ngọt lịm tim, đúng không nào? Hãy subscribe kênh Gina kể chuyện để không bỏ lỡ những câu chuyện ngôn tình thú vị tiếp theo nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau. Chúc các bạn luôn mơ đẹp và sớm tìm được Đàm Giật của đời mình nha. Tạm biệt.